Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong bài giảng ngày hôm nay, tôi sẽ mang đến cho các bạn một cái chủ đề rất là đặc biệt, rất là thú vị. Nghe nó rất là ảo nhưng khẳng định với các bạn là sự thật. Đó là gì? Cách để lấy cái lười mà trị bệnh lười biếng. Ghê không? Thực chất đó các bạn, cái việc mà trị bệnh lười biếng á, tôi đã có một cái bài giảng cách đây khoảng gần 2 năm rồi. Và đó là một trong những cái bài mà thành công nhất của tôi. Hiện tại là nó hơn 4 triệu lượt xem rồi. Và đương nhiên là nó giúp được cho rất nhiều người. Nhưng mà bản thân tôi thì tôi tham lắm. Tôi nghĩ là liệu còn một cái phương pháp nào mà nó hiệu quả hơn, nó dễ hơn không ta? Tại vì có rất nhiều người bị lười biếng á, mà lười ở cái level nó hơi bị nặng. Gọi một cách vui vẻ nôm na là họ chả có gì ngoài cái lười cả. Vậy thì với những người mà cái level nặng quá, liệu có tồn tại một cái phương pháp nào trị được cái bệnh lười mà chỉ cần ngồi một chỗ, không cần phải nhấc mông lên làm cái gì cả, ngồi một chỗ mà vẫn chữa được? Một cái cách nào mà lười ơi là lười luôn á, ít nỗ lực nhất có thể? Thì ơn giời các bạn, sau gần 2 năm tôi nghĩ tới nghĩ lui nghĩ hoài, thì tôi tin là tôi đã nghĩ ra được một cái phương pháp. Và bữa nay phương pháp này là cái gì? Cùng xem ngay bây giờ các bạn nha. Rồi ok, trước khi mà đi vào chương trình thì các bạn đừng quên một thông tin quen thuộc nha. Chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng hàng tuần vào 7 giờ tối thứ Bảy trên kênh YouTube của Web 5 ngày. Và cách xem rất đơn giản thôi các bạn. Các bạn chỉ cần vào YouTube, gõ từ khóa bài học kinh doanh Web 5 ngày. Nó sẽ hiển thị ra một cái danh sách phát có cái chấm đỏ đỏ tròn tròn, xinh xinh, dễ thương, dễ mến. Tên là bài học kinh doanh Web 5 ngày chính chủ. Bạn chỉ cần bấm vào một phát xem, thì cái bài trên cùng luôn luôn là bài mới nhất các bạn nha. Ok, bây giờ sẽ là chủ đề chính của chúng ta ngày hôm nay. Cái phương pháp dùng cái lười để trị bệnh lười. Và cái phương pháp của chúng ta sẽ có 2 bước các bạn nha. 2 bước thôi, đơn giản thôi. Các bạn cứ lười cho tôi, cứ ngồi một chỗ mà nghe tôi nói thôi. Và ráng mà nghe tới hết. Bạn sẽ nhận ra cái cách này nó dễ, nó đơn giản và đúng chất lười luôn á. Nhưng nó có hiệu quả. Rồi, bây giờ mình vô cái bước đầu tiên của cái phương pháp dùng cái lười để chữa trị bệnh lười biếng ha. Cái bước số 1 thì thiệt ra nó cũng đơn giản thôi. Bạn cứ ngồi chỗ bạn coi đi, bạn cứ lười đi, để tôi nói cho bạn nghe là được rồi ha. Khi nào quẩn quẩn thì bạn bắt chước, còn không thì bạn ngồi bạn coi tôi làm thôi. Thì bạn cũng đã lĩnh hội được một cái gì đó rồi ha. Trên tinh thần là cái bài này tôi cho bạn lười xả láng nha. Thì cái bước đầu tiên để mà dễ hình dung á, tôi lấy một cái tình huống nào đó đi ha, để dễ minh họa. Thí dụ bây giờ bạn mập đi, bạn hơi thừa cân, hơi béo phì đi. Bạn muốn cái gì? Chắc chắn là bạn muốn giảm cân đúng không? Nhưng muốn giảm cân nhưng mà không giảm cân được. Tại vì sao? Tại lười. Tại làm biếng. Không giảm cân được, không đủ quyết tâm, không đủ động lực. Rất nhiều những từ mỹ miều được nói ra, nhưng chung quy lại là do lười, do làm biếng thôi chứ có gì đâu nha. Vậy thì cái tình huống bây giờ rất rõ ràng. Bạn muốn giảm cân nhưng bạn lười. Thì bây giờ chúng ta làm cách nào để vượt qua được sự lười biếng này và tiến tới cái mục tiêu của mình là giảm cân? Và tôi nói kỹ các bạn chỗ này nha. Cái ví dụ giảm cân chỉ là một cái ví dụ đại khái thôi, lấy cho các bạn dễ hình dung thôi. Cái tôi muốn là các bạn nắm được cái bản chất của cái phương pháp 2 bước này. Và từ đó các bạn lấy nó, các bạn áp dụng vô bất cứ một cái lĩnh vực nào mà các bạn muốn làm, nhưng các bạn không làm được vì bạn lười. Đấy, từ học tập tới công việc, tới sức khỏe, đủ thứ hết. Áp dụng đi, chắc chắn là lụm được nha. Thì bây giờ bạn lấy cho tôi một tờ giấy ra ha. Thôi, giờ đang lười mà, thôi từ từ lấy, để tôi kẻ luôn cho bạn coi. Khi nào bạn rảnh thì bạn làm ha. Chưa bao giờ mà giảng cho khán giả mà nói khán giả là mấy bạn cứ lười thoải mái đi. Tôi thấy tôi cũng bệnh dữ á nha. Giờ tôi lấy một cái tờ giấy ra ha. Cái trên cùng tôi lấy viết đỏ, tôi ghi cái mục tiêu của mình, cái mà tôi muốn. Đó là gì? Tôi muốn giảm cân. Và tốt hơn hết, hãy có một khoảng thời gian vào đó. Thí dụ tôi muốn giảm cân trong 3 tháng. Chỉ có 6-7 chữ thôi. Chắc là không tới mức phải siêng năng, phải bản lĩnh, phải thông minh mới làm được ha. Chỉ cần đầu tiên là viết cái mục tiêu của mình đi. Sau đó xuống dưới các bạn kẻ một cái bảng 2 cột cho tôi. Cái cột ở bên trái bạn ghi là tôi mất gì nếu tôi quyết tâm giảm cân. Và cột bên tay phải các bạn ghi là tôi mất gì nếu tôi không giảm cân nha.
đừng đoán gì cả. Rất nhiều người nghe bài giảng của tôi á, nghe đâu được 2-3 phút cái lật đật viết một cái comment đoán cái phần còn lại. Tôi nói thiệt các bạn, đa số là đoán trật lất hết. Nên thôi đừng đoán, cứ ngồi im, cứ lười, cứ dựa vào ghế gì đó đi, coi tôi giảng đi, rồi chút xíu các bạn sẽ hiểu trọn vẹn cái phương pháp nha. Đừng đoán gì cả, ok chưa? 2 cột ha. Thì bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là liệt kê những cái mất mà chúng ta sẽ gặp khi mà chúng ta giảm cân hoặc là không giảm cân. Thì cái này tôi nghĩ là nó cũng không khó. Tại vì thực ra chúng ta thoáng nghĩ là chúng ta sẽ nghĩ ra thôi. Các bạn ngồi một chỗ các bạn cũng có thể làm được. Các bạn không cần quá động não, các bạn cũng có thể làm được bước này. Các bạn không cần nhấc mông đi đâu, các bạn cũng có thể làm được. Thậm chí là nằm các bạn cũng có thể làm được. Tại vì cái bảng này hoàn toàn có thể kẻ trong cái nốt. Và các bạn nằm trong phòng, các bạn ngủ liêm diêm, bật cái nốt lên, các bạn vẫn có thể gõ sương sương vài chữ được. Nói chung là bước này quá lười luôn, không có gì khó cả nha. Thì bây giờ mình thử điền đi. Và cái bước điền này rất quan trọng. Một chút xíu nữa chúng ta sẽ tận dụng những cái điền này để lên dây cót tinh thần, để mà quất thẳng vô não của các bạn bằng một cái bí thuật và làm cho các bạn chữa được cái bệnh lười nha. Nhớ nha, cái phương pháp hiện tại đang rất lười nha. Thì bây giờ cái cột bên trái đi. Giờ thí dụ tôi cũng mập lù luôn ha. Thì bây giờ tôi mà quyết tâm giảm cân thì tôi mất gì ta? Đầu tiên là mất thời gian đúng không? Ghi vô, mất thời gian. Và cái thời gian ấn định là 3 tháng á, thì mất 3 tháng rồi đúng không? Ok, ghi vô, mất thời gian. Cái mất thứ hai là gì? Là không còn được ăn sướng mồm. Tại vì sao? Tại vì giảm cân mà. Giảm cân sao được ăn sướng mồm sướng miệng mấy em cô nội. Thì đó là cái mất đó. Trời ơi, nghĩ tới thôi đau đớn gì đâu. Nhưng mà thôi, liệt kê ra thôi, ai kêu mấy ông làm đâu. Tôi nói là các bạn liệt kê ra thôi, những cái này không ai bắt các bạn làm đâu. Đây là chế độ lười. Chỉ cần liệt kê ra thôi, không cần làm, khẳng định luôn nha, không cần làm đâu. Rồi tới cái thứ ba, mất cái gì ta? Mất sức. Tại vì giảm cân thì chắc là nó cũng sẽ liên quan tới thể thao vận động này nọ đúng không? Thì trời ơi, mất sức. Bình thường chả bao giờ mà làm gì nặng nặng. Giờ nghĩ tới ớn quá, nhưng mà thôi không cần làm đâu, kể ra thôi. Thì tôi thoáng suy nghĩ, tôi thấy được 3 cái này nha. Vậy thì cột bên trái vậy là xong rồi đó. Thấy dễ không? Chả có gì khó cả. Giờ mình qua tới cột bên phải ha. Nhớ nha, đừng đoán, cứ coi đi. Cột bên phải, tôi mất cái gì nếu tôi không làm cái việc này? Tôi mất cái gì nếu tôi không giảm cân? Thì thoáng nghĩ nó cũng ra thôi. Ví dụ mất tự tin. Tại vì thừa cân nó luôn mang tới sự tự ti, đúng không? Quá dễ để suy nghĩ, cũng quá dễ để có thể nghĩ ra. Lười cũng có thể nghĩ ra. Công nhận không em cô nội? Quá rõ ràng. Cái mất thứ hai là cảm thấy tội lỗi vì mình đã từng quyết tâm giảm cân mà mình giảm hoài không được. Mình cảm thấy sao mình nhu nhược, sao mình ABCXYZ thế. Ghê không? Mất thứ hai là tội lỗi nha. Rồi các bạn còn nghĩ ra được gì nữa không? Nếu các bạn không nghĩ ra được thì khi nào rảnh rảnh á, tôi muốn các bạn làm cái này. Bây giờ thì các bạn không cần làm đâu. Khi nào các bạn rảnh rảnh á, các bạn lên Google và các bạn gõ giùm tôi cái chữ tác hại cộng với lại cái từ khóa mà chúng ta đang phân tích. Ví dụ trong tình huống này tôi sẽ lên Google, tôi gõ tác hại của việc không giảm cân. Tại vì cái cột này là cái cột mà mình đang phân tích cái mất của cái việc không làm mà. Thì có những thứ mình không biết thì mình lên Google thôi. Và cái việc mà lên Google đọc 1-2 bài báo, mỗi bài báo nó tầm khoảng 500 chữ cũng là một cái gì đó rất dễ các bạn ơi. Vì tôi biết mỗi ngày các bạn lên Facebook các bạn đọc cũng một đống bài. Nên cái việc này nó nhẹ hiệu ha. Và bây giờ không cần làm, rảnh rảnh thì làm. Thì coi như là tôi ngu muội đi, tôi chả biết cái con khỉ gió gì về cái tác hại của thừa cân béo phì. Thì tôi gõ bây giờ tác hại của béo phì thì tôi phát hiện ra một vài cái thông tin sau. Tức là khi mà các bạn thừa cân béo phì á, thì nó sẽ dẫn tới các bệnh tạm gọi là bệnh xúc tác hoặc là bệnh mồi. Có nghĩa là từ thừa cân béo phì nó sẽ kéo theo các bệnh nguy hiểm sau. Nha, cái này tôi đọc báo tôi ghi lại thôi, coi như tôi ngu si, tôi chả biết gì cả. Nha, tôi muốn đóng cái vai là đầu tôi cực kỳ là chả có một cái kiến thức, cái con khỉ gì về béo phì, giảm cân cả. Thì tôi đang đọc trên Google thôi. Thì nó dẫn ra các bệnh mồi là bệnh gì? Thứ nhất là bệnh về hô hấp. Tại vì mỡ mà các bạn, mỡ nó bám vô mấy cái cơ liên quan tới hô hấp, nó chèn, nó ép, nó làm khó làm dễ. Thành ra cái hệ hô hấp nó sẽ bị ảnh hưởng khi mà chúng ta thừa cân béo phì.
nó có thể gây ra cái chứng là rối loạn nhịp thở, thậm chí là ngưng thở trong lúc ngủ. Và nếu mà các bạn đọc báo nhiều, các bạn sẽ biết là có khá nhiều người tử vong vì cái bệnh ngưng thở trong lúc ngủ. Nhưng mà thôi, đừng nghĩ gì sâu xa, đọc rồi ghi lại cái tác hại thôi nha. Và đừng đoán nha, đây không phải là hù nhau đâu, đừng có đoán. Chút xíu nữa một cái cách giải quyết hoàn toàn khác, đừng đoán nha. Cái bệnh mồi thứ hai là bệnh mồi về tiêu hóa. Béo phì nhiều, thậm chí là thừa cân thôi, chưa tới mức phải béo phì. Nó gây ra khá nhiều bệnh về tiêu hóa, về mật, về táo bón chẳng hạn. Mà táo bón lâu dài nó có thể dẫn tới những cái bệnh nghiêm trọng hơn, thậm chí là những cái ung thư về ruột, về trực tràng, kiểu như thế. Thì mình cứ ghi ra thôi nha. Đây là những gì trên báo họ ghi, tôi ghi lại thôi nha. Khách quan đi, các bạn đừng có cho vào đây nỗi sợ hãi hay nỗi gì hết. Người ta ghi như thế nào thì các bạn cứ để y chang như vậy nha. Cái bệnh mồi thứ ba mà tôi thấy báo chí mà người ta ghi á, đó là bệnh mồi về bệnh tim. Tức là nó sẽ dễ bị cao huyết áp, tăng huyết áp á, rồi nhồi máu cơ tim, tai biến ABC các thứ á. Tại vì tôi thấy trên báo á, tôi luôn luôn phải dùng cái chữ trên báo nha. Tại vì tôi muốn đặt một cái vị trí là tôi chả biết gì cả, báo người ta ghi làm sao tôi đọc vậy ha. Thì tôi thấy trên báo người ta ghi là như vậy. Cái việc mà béo phì nó làm cho tim của mình đó, phải co bóp, phải đập lẹ hơn để mà nó bơm máu. Tại vì mập mà các bạn, nó tắc nghẽn, nó đủ thứ hết. Thì trái tim nó muốn bơm nó chuẩn thì nó phải hoạt động nhiều hơn, hoạt động lâu dài, áp lực liên tục thì nó gây ra những cái bệnh liên quan tới tim mạch mà chúng ta vừa nói đấy. Và đương nhiên cái này là bệnh mồi thôi, có nghĩa là bị béo phì mà ở cái mức độ nặng nó mới sinh ra mấy cái bệnh này thôi, chứ mà nhẹ nhẹ chắc cũng không sao. Mình có thể tự nghĩ như thế nên đừng có lo, không có gì phải lo cả nha. Rồi cái tác hại tiếp theo là giảm tuổi thọ. Thì tôi thấy trên báo người ta có một cái câu rất hay là cái vòng eo của chúng ta càng bự thì tuổi của chúng ta sẽ càng ngắn lại ha. Nó sẽ gây giảm tuổi thọ. Ok, vậy thì chúng ta đã liệt kê ra nãy giờ sương sương bao nhiêu tác hại đó rồi ha. Thì cột bên trái thì tôi liệt kê ít hơn. Cột bên phải tại vì tôi nghĩ hoài cũng không ra. Cột bên phải thì nhờ sự giúp ích của Google thì tôi cũng có một số cái bệnh mồi. Bệnh mồi thôi nha, chứ không phải là bệnh đã xảy ra đâu. Đừng có lo, đừng có sồn lên mệt lắm. Giờ mình sẽ qua tiếp bước thứ hai. Bước này vui nè. Và bước này là bước mà nãy giờ mấy nhiều ông đoán trật lất nè ha. Bước 2. Bước số 2 đây các bạn ơi. Bước này cũng là cái bước có thể vừa nằm vừa làm. Đúng là cái phương pháp đúng lười luôn các bạn. Tôi chưa từng thấy cái phương pháp nào nó lười như cái này. Bất kỳ một phương pháp nào mà các bạn có thể vừa nằm vừa làm là tôi cho là lười hết. Thậm chí cái này nó còn dễ hơn chơi game nữa. Chơi game nó khó hơn nhiều các bạn. Cái này nó dễ hơn chơi game, thật sự luôn đấy. Nãy giờ chả thấy một cái gì gọi là nỗ lực cả. Thôi bây giờ quay trở lại với cái bước thứ hai. Bước thứ hai các bạn hỏi tiếp giùm tôi một câu hỏi nữa nha. Đó là gì? 5 năm nữa tôi sẽ như thế nào nếu không làm điều này? Thì bây giờ tôi muốn các bạn nhìn vô cái bảng bên phải. Hãy lờ cái bảng bên trái đi. Bảng bên trái chút xíu tôi nói. Nhìn vô cái bảng bên phải và tưởng tượng đi. 5 năm nữa những thứ này nó sẽ đi tới đâu? Ví dụ mất tự tin. 5 năm nữa nếu mà để cái điều này nó tiếp tục thì sự mất tự tin mình nó sẽ tới mức độ nào? Thì tôi sẽ ghi đại khái là mất tự tin gấp 3 lần đi. Tôi lấy cây viết đỏ tôi ghi ngay sát cái chỗ đó luôn. Mất tự tin gấp 3 lần đi. Chứ tôi không dám nói là mất 5 lần. Thì cũng hơi kỳ, hơi bi quan. 3 lần thôi. Thì bây giờ mình tưởng tượng là mình đang rất là mất tự tin rồi đó. Mà mình không làm gì cả thì tương lai chắc là nó sẽ mập hơn. Và cái sự mất tự tin đó có thể là nó sẽ tăng lên nha. Cái thứ hai là tội lỗi. Thì chắc là rất là quen ha. Tội lỗi chắc không có tăng tới 3 lần đâu. Thôi cho tội lỗi tăng gấp đôi thôi là được rồi. Cảm giác tội lỗi. Giờ mình qua tiếp tới các bệnh mồi. 5 năm nữa các bệnh mồi này nó sẽ đi tới đâu? Đại khái như vậy. Thì bệnh hô hấp, các bạn nhớ nha, bệnh mồi là bệnh bây giờ chưa có. Nhưng để cái sự béo phì, để cái sự thừa cân nó diễn ra lâu dài thì hoàn toàn có thể dính. Chữ hoàn toàn ở đây, ý tôi nói là khả năng rất cao có thể dính nha. Bây giờ các bạn đang béo phì. Các bạn tưởng tượng trong mốc thời gian 5 năm đi. Nếu chúng ta không làm gì để chúng ta ngăn cái cơn béo phì, cái cơn thừa cân đó lại thì gần như chắc chắn các bạn sẽ mập hơn. Đó là điều mà tôi quan sát trong đời sống. Cái việc này hoàn toàn là không phải là tự chế ha, có cơ sở hết. Nó sẽ mập lên từ từ nếu mình không kiểm soát. Thì bây giờ bệnh hô hấp chẳng hạn, tôi sẽ ghi vào cái gì?
rối loạn nhịp thở rồi ngưng thở khi ngủ á, tôi ghi cái chữ viết đỏ kế bên. Khả năng cao sẽ bị. 5 năm nữa lận mà. 5 năm là một cái thời gian mà cái sự thay đổi trong đời sống diễn ra rất lớn đó các bạn. Tại sao tôi lại lấy 5 năm? Vì tôi quan sát ví dụ người ta khởi nghiệp á, thường 5 năm người ta sẽ thành công. Nếu người ta thực sự kiên trì, 5 năm đủ dài để thành công. Sẽ có người ngắn hơn, có người dài hơn chút xíu, nhưng 5 năm đối với tôi là quãng thời gian của thành công. Các bạn học trường đại học cũng vậy, 4-5 năm đấy. Nó cũng sẽ ra cho các bạn trở thành một con người hoàn toàn mới. Các bạn để ý coi, năm các bạn 18 tuổi các bạn chả là cái gì cả. Nhưng năm các bạn 22 tuổi, các bạn ra trường 23 tuổi, các bạn đã trở thành một người có nghề, có chuyên môn rồi. 5 năm nó chuyển hóa ghê lắm. Và tình hình sức khỏe không ai nói trước được điều gì. Bây giờ các bạn 25 tuổi các bạn thấy ok khỏe đấy. Tôi nói thật nha, nói câu này hơi bậy, làm đết gì các bạn biết 30 tuổi sức khỏe của các bạn sẽ ra như thế nào. Và nếu bây giờ các bạn 35 tuổi làm đết gì, các bạn biết 40 tuổi sức khỏe của các bạn sẽ đi về đâu. 5 năm đủ dài để các bạn không biết được chuyện gì sẽ xảy ra. Nên tôi mới muốn các bạn tưởng tượng là thế nha. Thì bây giờ xuống cái bệnh tiêu hóa là táo bón, ung thư này nọ. Bây giờ mình không can thiệp vô đúng không? Nó sẽ tiếp tục nguy cơ nó tăng lên. Và sẽ ghi vô rất có thể sẽ bị. Giống như ở trên tim cũng vậy. Thực ra tim là cái triệu chứng mà những cái người mà bị béo phì, bị thừa cân á, rất dễ gặp. Bằng chứng là họ rất dễ mệt. Còn cái chỗ mà hô hấp á, ở trên đó cũng rất nhiều người đang khó thở ở mức độ nhẹ. Đó, tức là những cái việc này các bạn sâu chuỗi lại cuộc đời của các bạn đi, rồi các bạn sẽ thấy nó rất là phổ biến. Và nó có một vài triệu chứng trong người nếu các bạn đang béo phì thừa cân rồi nha. Và nhớ kỹ nha, lấy cái nguyên tắc này áp dụng cho mọi lĩnh vực khác trong cuộc sống nha. Chút xíu nữa tôi sẽ lấy thêm về những cái ví dụ khác, yên tâm. Còn giờ mình bám theo đi. Thì cái mục này cũng ghi là hoàn toàn có thể bị, nếu không muốn nói là cái tỷ lệ bị khá cao đấy. Rồi, bệnh tim này nọ cũng ghi hết cái đó vô. Giảm tuổi thọ cũng ghi vô. Cái chỗ giảm tuổi thọ này mắc cười lắm các bạn. Tôi đã từng nói với nhiều người cũng khá là thừa cân á. Tôi nói là thừa cân béo phì nó có thể gây giảm tuổi thọ. Cái người bạn đó của tôi á mới trả lời là vậy. Ui trời ơi, tao cần sống lâu đâu mày ơi. Bây giờ tao giảm 5-7 năm cũng chả quan trọng, khác gì nhau đâu. Giảm mấy năm quan trọng gì, cuộc đời con người 8-90 tuổi mà. Bây giờ giảm sương chả có gì mất. Cái tôi mới nói một câu này nó cứng họng luôn. Người ta sống lâu á, để người ta tận hưởng sự khỏe mạnh. Còn quan trọng mày vẫn sống một cái số năm có thể tạm gọi là lâu đấy. Nhưng mà mày bệnh đủ bệnh hết thì mày đang sống hay là mày đang chịu đựng? Khi mà mày mập như thế, mày làm gì cũng khó thở. Tiêu hóa của mày có vấn đề, hô hấp của mày khò khè. Trời ơi, cái lúc mày ngủ á, mày có bao giờ mày bật máy ghi âm lên coi? Mày ngái như là cái máy cài, đúng không? Rồi tim mạch của mày, bây giờ tao thách mày luôn á. Mày bản lĩnh như cái lời mày nói đúng không? Mày đi khám đi. Tao nói mày cầm cái xét nghiệm về á là mày quýu càng luôn. Ngon, đi khám đi. Hay là ở nhà mạnh miệng nhưng mà chả bao giờ dám đi khám. Trời ơi là trời. Đấy, bây giờ chúng ta đã thấy cái không làm rồi nó có những cái tác hại như thế ha. Từ từ nha, tôi chưa tới kết luận nha. Tôi đang giảng rất kỹ, rất chi tiết, rất rõ ràng để các bạn hiểu phương pháp này. Tôi cần các bạn xem một lần thôi và làm được. Chứ tôi không cần các bạn xem nhiều lần để tăng view cho tôi, không cần. Nên tôi phải giảng rất kỹ như vậy nha. Bây giờ mình nghía qua cái mà cột bên trái đi. 5 năm nữa, những cái này nó đi tới đâu? Thì mình sẽ thấy là thời gian càng ngày càng giảm chứ, đúng không? Hồi đầu giảm cân khó chứ càng ngày giảm cân mà nó đi tới cái mức mà đẹp rồi thì cần gì giảm nữa. Thì thời gian tôi sẽ ghi cái viết đỏ là giảm đáng kể. Thấy có gì đó tích cực nhưng mà thôi đừng đoán. Cái thứ hai là không còn được ăn sướng mồm. Thì 5 năm nữa thì mình đã chuẩn rồi, thì mình hoàn toàn có thể ăn, lâu lâu mình được ăn chứ, đúng không? Lâu lâu mình cũng vẫn được ăn thịt nướng này nọ, chỉ có điều là không có nghiêm ngặt, không tới mức cực đoan phải nhịn. Giống như là giảm cân thì mình có thể ghi là vẫn được ăn, nhưng tiết chế lại, mở ngoặt thêm cái nữa đi. Dù sao vẫn đỡ hơn phải nhịn khi mà giảm cân. Đó. Rồi bây giờ sức thì bây giờ tập quen rồi thì chả mất sức. Các bạn để ý không? Có ai đây đi đá banh không? Mấy ngày đầu chả muốn ná thở, muốn lòi họng luôn. Đá riết cái cảm thấy đâu có mệt nữa. Nó mệt theo một kiểu khác, mệt theo kiểu khỏe. Ngộ lắm, các bạn đi chơi thể thao các bạn biết. Đó, ok. Đó là cột bên trái. Bây giờ sẽ là lúc ra kết quả nè. Bây giờ hai cái bảng quá rõ ràng rồi đúng không? Tôi muốn các bạn làm duy nhất thôi, theo đúng cái chất lười nhất có thể. Mỗi ngày dành thời gian ra chút xíu để đọc cái bảng này. Tôi muốn các bạn nắm hết, thấm nhuần hết tất cả các tác hại, hiểu biết nhất
về những gì sẽ xảy ra nếu các bạn làm hay không làm một điều gì đó. Chỉ cần như thế thôi. Mỗi ngày có thể các bạn dành 1 phút ra để đọc lại cái bản này. Các bạn có sợ hay không tôi không cần biết. Các bạn có coi thường hay không tôi không cần biết. Cái tôi muốn là các bạn đọc cái này đủ nhiều để các bạn thực sự hiểu biết được chuyện gì sẽ xảy ra trong cuộc đời của mình. Và những sự hiểu biết đó nó sẽ tác động vào tiềm thức của các bạn. Sự hiểu biết này sẽ không thôi thúc hành động của các bạn ngay lúc này. Khẳng định. Vì cái độ ì của các bạn quá lớn. Các bạn sẽ không ra được quyết định, không có năng lượng và không đủ quyết tâm để hành động bây giờ đâu. Nhưng vài tuần nữa thì chưa biết. Ngày nào các bạn cũng đọc, nó sẽ nhồi vào đầu các bạn sự hiểu biết. Và tôi gọi cái phương pháp này là trị bệnh lười bằng sự hiểu biết. Khi các bạn lười thực sự trong đời sống, một phần gây ra sự lười đó là sự thiếu hiểu biết. Vì các bạn không lường trước được các bạn mất cái gì. Và các bạn không lường trước được tình hình nó nghiêm trọng ra sao. Các bạn không thấy được bạn sẽ đi tới đâu trong vòng 5 năm nữa. Còn bây giờ đó tôi cho các bạn thấy đó. Và việc thấy rất dễ. Không có gì khó cả. Việc thấy vô cùng dễ. Công nhận không? Quá dễ đi chứ. Thì ok, bạn đã thấy, bạn đã hiểu biết. Và tri thức nó sẽ tác động vào trí não của bạn. Nó sẽ có một chỗ trong suy nghĩ của các bạn. Nó sẽ được sắp xếp lại trong tiềm thức khi các bạn ngủ. Và các bạn không cần làm gì đâu. Cứ đọc cái này mỗi ngày. Tôi khẳng định nha, đến một lúc nào đó tự nhiên bạn sẽ có động lực để bạn bắt đầu bạn làm. Vì lúc này trong bạn có sự hiểu biết. Đó là giá trị của sự hiểu biết. Hèn gì người ta nói con người chết vì xui ít lắm. Con người chết vì thiếu hiểu biết nó mới nhiều. Nếu mà tất cả mọi người đang béo phì biết được rằng 5 năm nữa tình hình của họ sẽ tệ tới mức nào, thì có lẽ một tỷ lệ rất lớn sẽ suy nghĩ rất khác về cái body của họ thời điểm hiện tại. Nha. Đó là trị bệnh lười bằng sự hiểu biết đấy. Các bạn đừng kỳ vọng gì cả. Mỗi ngày chỉ cần nhìn lại cái bản này và cố gắng đọc từng câu từng chữ trong đó. Hãy đọc đi rồi các bạn sẽ thấy sự thần kỳ. Bản thân tôi cũng đã áp dụng trong rất nhiều thứ mà tôi trì hoãn. Rất nhiều thứ mà tôi lười, tôi trì hoãn, tôi làm cách này. Một ngày nào đó, có thể là 2 tuần nữa hay là 3 tuần nữa, tự nhiên tôi thức dậy. Tôi có một cái động lực ngút trời là tôi biết lúc đó trí não của tôi đã đủ sức mạnh, đã đủ sự thông tuệ, đã đủ sự hiểu biết để bắt đầu hành động. Sự hiểu biết nó sẽ thôi thúc hành động ghê lắm. Thử đi mấy ông cô nội. Đó là ví dụ đầu tiên ha. Ví dụ tôi làm rất kỹ cho các bạn luôn nha. Bây giờ mình sẽ qua tới những cái ví dụ sau. Đương nhiên những cái ví dụ sau thì nó cũng ngắn gọn thôi các bạn. Tại vì mất quá nhiều thời gian để quất cái ví dụ trước rồi. Thì những cái sau này tôi chỉ nói một chút xíu nguyên lý để các bạn hiểu được là cái phương pháp 2 bước này hoàn toàn có thể áp dụng được trong mọi lĩnh vực. Thí dụ bây giờ đọc sách đi. Bạn ý thức được đọc sách là tốt, nhưng mà bạn lười quá, bạn làm biếng quá, bạn không đọc sách được. Thì bây giờ hãy kẻ ra làm 2 cột đi. Cột bên trái là làm. Bây giờ mình đọc mình mất cái gì? Và mình không đọc mình mất cái gì? Bây giờ mình đọc thì mình mất thời gian rồi đó, đúng không? Rồi mình đọc thì mình sẽ bị chán, đại khái như vậy. Nhưng mà bây giờ mình không đọc thì sao? Mình không học được gì đó mới, mình ngưng phát triển. Và thậm chí có thể lên Google gõ tác hại của việc không đọc sách, tác hại của việc thiếu hiểu biết, đại khái như vậy. Đọc chơi đi, lúc tắm, lúc mà chờ ai đó gì đó, đọc chơi đi. Điện thoại bây giờ tôi thấy kháng nước quá nhiều, nhiều khi mình tắm mình quẩn mình lấy ra mình đọc cũng được. Đấy, liệt kê ra tác hại của thiếu hiểu biết, tác hại của không đọc sách, liệt kê ra đi. Đó, rồi qua tới bước thứ 2. 5 năm nữa mình sẽ đi tới đâu nếu 2 cái hướng này nó tiếp tục? Đó, tự nhiên sẽ có hiểu biết. Ngày nào cũng đọc, bảo đảm 1 tháng nữa, thậm chí là vài tuần nữa sẽ có một sự thôi hút hành động. Thử đi, có những thứ các bạn không làm, các bạn không hiểu đâu. Cuộc đời này ngộ lắm. Những thứ chúng ta không làm thì chúng ta không biết được. Phải làm thì mới trải nghiệm được nha. Hoặc là một cái ví dụ khác về giao tiếp đi. Nhiều người rất ngại giao tiếp, rất tự ti khi giao tiếp. Mở miệng ra là sợ tới sợ lui. Ok, thông cảm thôi, nhưng cũng liệt kê ra đi 2 bảng đi. Mình giao tiếp thì mình sẽ mất cái gì? Mình không giao tiếp thì mình sẽ mất cái gì? Liệt kê ra thôi. Và nếu mà trường hợp mà không biết liệt kê cái gì, lên Google gõ tác hại của việc không giao tiếp, tác hại của việc ít giao tiếp, rồi nhìn những cái tác hại đó, dòm lại cuộc đời của mình coi. Sao nó nói đúng dữ ta? Nó nói trúng cái mình đang gặp nè. Nhưng mà thôi kệ bà, nó bỏ qua. Mình qua tới bước thứ 2. 5 năm nữa sẽ đi tới đâu? Ví dụ ít giao tiếp thì nó cô đơn, nó trầm cảm lắm. 5 năm nữa cô đơn hoàn toàn có thể biến thành trầm cảm. Vì quá ngày giao tiếp, vì suốt ngày ru rú, nguy hiểm à. Đó,
Không cần làm gì cả, chỉ cần đọc mỗi ngày thôi. Một lúc nào đó tự nhiên cái mỏ nó lột lưỡi, nó nói chuyện bình thường ạ. Thưa các bạn, tôi là người từng bị trầm cảm, tôi là người rất ngại giao tiếp, tôi là người sống nội tâm nha, nên tôi rất có tư cách để nói về cái việc này, chứ không phải lý thuyết đâu. Ok ha, tôi hy vọng là không chỉ là 3 ví dụ mà tôi đã nói trong cái tập này, mà còn vô vàn ví dụ khác các bạn hoàn toàn có thể áp dụng cho cuộc đời của mình nha. Tập này cứ coi cho vui thôi, rồi hãy nhớ sương sương đi, khi nào rảnh rảnh thì lấy tờ giấy ra kẻ chơi chơi, mình muốn làm gì mình chưa làm được đó, đại khái vậy, rồi kẻ sương sương thôi, rồi giờ mỗi ngày đi nha. Tôi nói rồi nha, phương pháp này là lười lắm rồi đó nha. Tôi chúc các bạn sẽ lấy cái phương pháp đại lười này trị được cái bệnh lười biếng của bạn từ trong gốc rễ, từ trong tâm tưởng, từ trong bản chất. Hãy thử đi, tôi đã làm rồi đó, các bạn có niềm tin để sử dụng đấy. Đây là một phương pháp bản thân tôi có kiểm chứng. Ok ha, vậy thì bài tuần này xin phép được dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn nhiều lắm đã xem video của chúng tôi, và tôi rất mong là nó sẽ có những cái tác động tích cực trong cuộc đời của các bạn. Và nếu mà ai có những cái tác động tích cực rồi, comment cho tụi tôi biết, tụi tôi vui nha. Đối với tụi tôi, like, subscribe, share nó là cái động viên thật đấy, nhưng nó không động viên lớn bằng các bạn không cần subscribe cũng được, nói thật luôn. Nhưng các bạn làm được cái gì thành công, các bạn kể cho chúng tôi biết, thì đó là niềm hạnh phúc nhất của anh em tụi tôi, lớn hơn rất nhiều so với bất kỳ những thứ khác ở trên YouTube này nha. Ok, bây giờ thì bye bye các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại vào 7 giờ tối thứ bảy tuần sau, cũng trên kênh YouTube của Web 5 ngày nha. Và còn rất nhiều bài giảng khác, các bạn cứ gõ bài học kinh doanh Web 5 ngày đi, nó sẽ ra rất nhiều bài giảng, thì các bạn tha hồ lựa mà xem nha. Ok.